luôn cái ngày luôn là quan trọng là lúc cái cắt cũng phôi này mình làm cỡ cho là nó chuẩn, thì là mình cứ thích mình cắt đầu này nó cũng chuẩn, cắt đầu làm cỡ trên máy kia nó cũng chuẩn, cứ cắt phôi chuẩn là làm chuẩn.